Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Tất cả bắt đầu từ một nhóm WeChat. Chào mừng đến ký túc xá. Trong nhà vệ sinh tối đen, khuôn mặt nát bét của người phụ nữ đột nhiên xuất hiện trước mặt tôi. Rách góc môi, nở một nụ cười kỳ lạ. Bạn có thể giúp tôi viết tên không? Viết chú của bạn. Đã nói bao nhiêu người không biết đọc. Tôi vừa định đi ngủ, nhưng phát hiện ra tôi bị kéo vào một nhóm WeChat. Đây là nhóm gì vậy? Lại là của lớp độc à? Kéo người vào còn mở lệnh cấm toàn bộ nhân viên. Có bệnh gì nghiêm trọng không? Rõ ràng là trong ký túc xá. Những người khác cũng phát hiện ra sự tồn tại của nhóm này. Không đúng. Nhóm WeChat nào có chức năng cấm toàn bộ nhân viên? Số người cũng không đúng. Số người tối đa của nhóm WeChat là 500 người. Nhìn xem, đây là 679 người. Tôi cố gắng thoát khỏi cuộc trò chuyện nhóm, nhưng bất kể tôi trả lại như thế nào, nhóm này luôn ở đó. Chưa đợi tôi rút lui, trong nhóm có tin tức: trò chơi còn 5 phút nữa. Xin các bạn học bên ngoài ký túc xá nhanh tay trở về. Nếu không hậu quả sẽ tự chịu. Bây giờ bắt đầu đếm ngược. Người gửi tin nhắn là chủ nhóm, hình đại diện là một đôi mắt nhỏ. Có phải vẫn đang ăn ngoài không? Có muốn gọi anh ta về không? Này, các bạn không tin đâu. Loại trò đùa này là lừa dối kẻ ngốc. Tôi sẽ gửi tin nhắn cho cố vấn ngay bây giờ. Hành sáu này quá tệ. Giây tiếp theo Tiểu Lâm lại nhíu mì. Không có tín hiệu à? Sao không gửi được? Tin nhắn trong nhóm có thể nhận được. Tiểu Lâm không cam lòng, tiếp tục gửi tin nhắn. Nhưng tất cả đều vô ích. 1 phút sau chúng tôi phát hiện ra, chỉ có những người cũng ở trong nhóm để nhận được tin nhắn. Chính xác mà nói, là người trong ký túc xá của chúng tôi để nhận được tin nhắn. Mọi thứ thật kỳ lạ. Mọi người rơi vào im lặng. Toàn bộ phòng ngủ chỉ có tin nhắn WeChat. Tiếng động vang lên 53 người chưa đến. Sau đó một tiếng kêu thảm thiết từ ngoài cửa sổ truyền đến. Không thể nhìn rõ chính xác chuyện gì đã xảy ra. Trò đùa là trò đùa. Hoạt động quy mô lớn như vậy, nhà trường chắc chắn đồng ý. Tôi không còn ở trường này nữa. Tôi muốn đi. Tiểu Lâm sợ quá. Giọng nói đều có chút run rẩy. Tiếng động ngoài cửa sổ đã ngừng lại. Bên ngoài không có ai, chỉ có trên mặt đất còn chút máu và dấu vết sau khi bị kéo. Rõ ràng họ cũng nhìn thấy bên ngoài cửa sổ. Tiểu Lâm sợ đến mức ngã xuống đất. Tiểu Tử có chút lo lắng nhìn điện thoại di động. Vãn Vãn vẫn không trả lời tin nhắn. Sẽ không có gì xảy ra với hắn ta chứ? Tiểu Tử vừa nói xong, giây tiếp theo cửa phòng ngủ bị gõ. Đến ai? Một giọng nói nhỏ vang lên qua cánh cửa. Chúng tôi đã xác nhận nhiều lần rồi. Mở cửa và cho người vào. Tiểu Vãn, bạn đã ở đâu vậy? Vừa gửi tin nhắn cho bạn, bạn vẫn không trả lời, lo lắng muốn chết. Hít một hơi thật sâu, bắt đầu kể chuyện vừa xảy ra với hắn. Ăn xong về đi tiểu gấp. Tôi đã nghĩ trước tiên vào phòng vệ sinh của phòng giặt ở tầng 3 để tiện một chút. Kết quả là ngủ thiếp đi. Nửa mơ nửa tỉnh, tôi nghe thấy một người phụ nữ gọi tôi, hỏi tôi xin giấy vệ sinh màu xanh hay là giấy vệ sinh màu đỏ. Tôi tự hỏi đây không phải là một câu ngớ ngẩn sao? Chỉ trả lời là không có giấy vệ sinh. Nói đến đây có chút kích động. Hãy nghe tôi. Còn mạnh hơn nữa. Tôi đứng dậy và nhìn lên thì thấy cô gái đó mặc áo choàng đỏ, tóc dài, mắt nhìn chằm chằm thật lớn, mắt sắp rơi ra rồi. Điều này làm tôi sợ hãi, gần như làm tôi sợ. Hơn nửa đêm này chơi cá si bơ lê cho tôi nhé. Tôi mắng một câu ngốc nghếch rồi bỏ đi. Hắn còn rất oán hận, cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Nước mắt của Tiểu Lâm sắp trào ra. Có nặng không? Có thể đó không phải là cá si bơ lê. Nghe Tiểu Lâm kể toàn bộ câu chuyện, Tiểu Vãn trực tiếp gọi mạng lớn. Tôi cầm điện thoại nhắc họ xem tin nhắn trong nhóm. Chào mừng đến ký túc xá. 1. Trong phòng ngủ hoàn toàn an toàn. 2. 00 sáng đến 10, 00 tối. Bạn có thể đi lại trong ký túc xá. Sau 10 giờ hãy trở về phòng ngủ. 3. Nếu không kịp về phòng ngủ đúng giờ, vui lòng ở phòng giặt trên tầng 2 hoặc tầng 3. Gõ 3 lần 4 vào ngăn thứ 3 từ dưới lên của nhà vệ sinh. 4. Từ 10 giờ tối đến 8 giờ sáng, xin đừng mở cửa cho ai. 5. Mỗi ngày lúc 12 giờ trưa, bữa trưa hộp sẽ được cung cấp lúc 8 giờ tối. Mời phòng ngủ mỗi bên cử một người đến lấy ở tầng 1. 6. Nếu trong hộp cơm xuất hiện thịt không rõ, xin đừng ăn hộp cơm này. 7. Không có người phụ nữ nào bò bằng khửu tay trong ký túc xá. Nếu phát hiện thì tránh xa, đừng nói chuyện với cô ấy. Nếu không hậu quả sẽ tự chịu. Tam máy bán hàng tự động có sẵn hàng ngày từ 9 giờ tối đến 9:59 tối. Xin phá vỡ thực sự là những câu chuyện kỳ lạ mới có thể rời đi.
Đây là một trò chơi đồng đội, lấy phòng ngủ làm đơn vị. Mẹ nói trẻ con không được ăn vặt, cho nên đồ ăn vặt trong phòng ngủ của mọi người tôi không nhận. Anh chị em vui vẻ nhé. Tôi liếc nhìn thời gian 21:30. Quy tắc khoảng cách. Giờ đi ngủ còn nửa tiếng nữa. Tiểu Lâm, bạn đi đâu vậy? Vừa đặt tay lên cửa, Tiểu Lâm giữ tôi lại. Ra ngoài xem, nếu không thì chờ chết. Ba người còn lại trong phòng đều im lặng. Họ cũng biết, bạn càng sớm nhận được nhiều thông tin, nó càng mạnh mẽ. Nhưng đối mặt với những điều chưa biết cuối cùng không có can đảm như vậy. Ngoài cửa tối đen như mực, chỉ có thể thoát hiểm khẩn cấp có màu xanh lá cây. Tôi sẽ đi với bạn. Tôi nhìn thoáng qua Tiểu Lâm có chút run rẩy. Không, tôi không muốn mang theo một cái chai. Bây giờ thời gian này máy bán hàng tự động vừa mở cửa. Tôi quyết định đến sảnh tầng 1 xem trước. Đột nhiên giọng nói không phải của tôi vang lên trong cầu thang. Và càng ngày càng gần. Dưới ánh trăng ngoài cửa sổ, tôi miễn cưỡng có thể nhìn thấy cách đó không xa. Có một cái đầu phụ nữ bò trên mặt đất, rất dài trên mặt đất. Nhìn kỹ hơn, tôi mới phát hiện ra người phụ nữ này không có tay. Cái gọi là tiếng taka, đó là tiếng cô ấy cử động khửu tay. Không có phụ nữ nào bò bằng khửu tay trong ký túc xá. Nếu phát hiện thì tránh xa, đừng nói chuyện với cô ấy. Nếu không hậu quả sẽ tự chịu. Các quy tắc xuất hiện trong tâm trí tôi. Tôi nín thở muốn rời đi. Lại thấy dưới ánh trăng hắn đột nhiên ngẩng đầu lên. Tiếng taka ngừng lại. Chúng tôi nhìn nhau trong cầu thang im lặng. Bạn có thể giúp tôi tìm lại đôi tay không? Đừng nói chuyện với cô ấy. Tôi im lặng, nhưng lại nghe thấy giọng nói chói tai của người phụ nữ. Nói chuyện với tôi không có vấn đề gì. Quy tắc là giả. Giúp tôi tìm lại đôi tay. Tôi có thể cho bạn biết các quy tắc chính xác. Hiện tại có quá ít thông tin, tôi không thể phán đoán câu nói này là thật hay giả. Tay tôi đang ở trong ký túc xá ở tầng 1. Bây giờ vẫn còn thời gian, lấy lại tôi sẽ cho bạn biết quy tắc nào là giả. Giọng người phụ nữ nghe hơi run. Giọng nói khẩn cấp, với một chút phấn khích. Giờ phút này ánh mắt của hắn đang nhìn chằm chằm vào chân tôi giơ lên. Như thể giây tiếp theo tôi sẽ bước vào hành lang. Vì vậy, tôi cố gắng đưa chân ra ngoài. Nữ nhân của Nhiên nhào tới. Tôi thuận thế rút lại động tác lắc lư. Người phụ nữ trống rỗng, đập đầu xuống đất tạo ra tiếng động mạnh. Tôi có bình cứu hỏa, ném hết lần này đến lần khác. Trong bóng tối, thịt nhanh chóng thối rữa cho đến khi biến mất. Đến sảnh tầng 1, máy bán hàng tự động đang phát sáng trong góc. Phát hiện bạn học số phòng ngủ 4009. Tự động đổi hàng. Giây tiếp theo, một cái chai nhỏ rơi ra từ bên trong. Mở ra là một ghi chú, cừu đen. Bạn có len trên người? Có 3 thế hệ, một thế hệ cho chủ nhân sử dụng, một thế hệ cho phu nhân dùng, thế hệ cuối cùng cho tiểu thiếu gia khóc lóc bên đường. Tôi cất tờ giấy đi. Một cô gái kỳ lạ ngày càng gần gũi với tôi. Hãy chơi một trò chơi. Tôi không thể trả lời câu hỏi của bạn trước khi bạn có thể rời đi. Nếu không bạn sẽ ở lại với tôi. Cô gái nở một nụ cười kỳ lạ. Tôi quyết định nhìn cô ấy. Không nói nên lời, học công chuộc lại sắc đẹp. Biểu cảm của cô gái bỗng nhiên đờ đẫn. Mù chữ. Cô gái trước mặt đứng tại chỗ, nhìn chằm chằm vào tôi. Ánh mắt kia giống như muốn nuốt sống tôi. Tôi về phòng ngủ. Tiểu Lâm nhìn thấy tôi đều kích động khóc. Lâu như vậy không về. Điện thoại gửi WeChat cho bạn cũng không trả lời. Tôi gần như nghĩ rằng bạn đã chết ngoài kia. Được rồi, khóc còn xấu hơn cả con quái vật tôi vừa nhìn thấy. Hắn không phục hút mũi xì hơi. Bầu không khí trong phòng ngủ thư giãn trong nháy mắt. Diệp Linh vừa ra ngoài có phát hiện gì không? Quái vật tấn công người đều cần điều kiện nhất định. Tôi sẽ tóm tắt các điều kiện, sau đó lấy tờ giấy trong túi ra. Ghi chú này bây giờ không rõ ràng lắm. Ngày mai tôi sẽ đi xem lại. Diệp Linh, nhà này không có bạn đều phải tan. Vì chúng tôi mà bạn có thể hy sinh bản thân như vậy. Nếu có thể sống sót ra ngoài, tôi nhất định phải gửi cho bạn một lá cờ. Cảm ơn lòng tốt của bạn. Tôi nghĩ thầm. Im đi, nếu không đây là phòng ngủ. Trò chơi đồng đội cho các đơn vị, tôi đã ném các người ra ngoài từ lâu rồi. Bạn vẫn là cảm ơn đại ân đại đức của nhóm chủ đi. Còn muốn nói gì nữa? Lúc này là 10 giờ rồi. Giây tiếp theo, cửa phòng ngủ bị đánh đập điên cuồng. Ngô Vũ từ công thục Mỹ. Ngô Vũ từ công thục Mỹ. Tiểu Lâm run rẩy mở miệng. Bây giờ quái vật đều dễ học như vậy sao? Tôi không có việc gì. Ba người cùng một kiểu ngu ngốc. Vãn Vãn nói. Vâng, anh ấy đang chuẩn bị cho kỳ thi tuyển sinh đại học.
Vậy để cô ta học đi, chúng ta đừng làm phiền, cô ta chỉ bị câu này thôi, còn thi đại học mù chữ đem hắn. Tiểu Lâm lập tức nói. Ngoài cửa hình như nghe thấy lời này, sau một khoảnh khắc im lặng, có một tiếng đập cửa dữ dội. Đừng để ý đến cô ta, chúng ta đều đi rửa mặt một chút. Phòng ngủ tạm thời an toàn, ngủ sớm. Mọi người trả lời tiểu từ rồi tự đi. Buổi sáng sau khi thức dậy, tôi lại ra hành lang. Mày bán hàng hôm qua, đề cập đến việc giết phụ nữ để đổi hàng. Tôi nghĩ cái gọi là con gái chắc là tối qua. Người phụ nữ tôi gặp ở cầu thang, nhưng hôm nay lên xuống đi mấy lần, không tìm thấy bóng dáng của cô ta. Có lẽ thời gian làm mới của cô ta giống như máy thu hoạch, chỉ từ 9 giờ tối đến 10 giờ tối. Nếu tôi chỉ có thể đến ký túc xá mà cô ta nói để xem. Căn phòng không khác gì bình thường, chỉ là ký túc xá không thấy dấu vết. Tôi đã cố gắng trên bàn tìm thấy một số thông tin hữu ích trên. Kết quả tìm thấy 4 chữ trên giường. Quy tắc ký túc xá. Rắc rối một chút, tôi vẫn chui xuống gầm giường. Quy tắc 1. Quản lý ký túc xá không thể từ chối học sinh ở lại qua đêm. 2. Ban đêm không được tấn công học sinh. 3. Quản lý ký túc xá không được từ chối yêu cầu của học sinh, nhưng bạn có thể tính phí sinh viên. 4. Đàn ông và phụ nữ không thể ngủ cùng nhau. Xin vui lòng kiểm tra nghiêm ngặt. 5. Người quản lý không được phép rời khỏi chức vụ mà một khi bị phát hiện đều bị trừng phạt nghiêm khắc. 6. Quản lý ký túc xá có quyền trừng phạt học sinh 6 phạm. Sắp chụp ảnh. Bên tai lại truyền đến tiếng thở của người thứ hai. Tôi quay đầu theo giọng nói. Bên giường có một người phụ nữ. Bắt đầu một con chuột nhỏ không vâng lời. Tôi nói nó chui ra từ dưới gầm giường. Bắt đầu một người quản lý đã tự tiện rời khỏi vị trí của mình. Sắc mặt hắn đột nhiên trở nên u ám. Sau khi nhìn tôi từ trên xuống dưới một chút, bạn chính là học sinh đó. Không đợi tôi nói, hắn lại tự ý nói, cút đi. Tôi đang có tâm trạng tốt, bạn gầy. Ăn cũng bị kẹt răng. Một giây sau lưng có một cơn gió mạnh đẩy thẳng tôi ra khỏi cửa. Đi dạo một vòng về phòng ngủ. Trịnh Lâm Lâm đang ngồi ở vị trí, hai mắt hồng. Tính trung lập của phòng ngủ đối diện không còn nữa. Hắn vừa mới chết ngay trước mặt tôi. Tôi nhìn điện thoại, mới phát hiện ra vốn là 599 người trò chuyện nhóm. Lúc này chỉ còn lại 500 người, loại trừ những học sinh chưa về khi hết thời gian ngày hôm qua. Vì vậy, một học sinh đã kích hoạt các quy tắc cả buổi sáng. Gần 50 người. Tôi đau đầu vì cô ấy khóc. Chuyện gì vậy? Nói đi, khóc nữa thì sẽ ném bạn ra ngoài để trung lập. Lâm Lâm bị dọa, che miệng và cố gắng. Nửa ngày không nói được một câu. Tôi dần dần có chút thiếu kiên nhẫn. Phòng tắm trên tầng 4. Trình Anh vội vàng thay Lâm Lâm trả lời. Chúng tôi muốn đi xem buổi sáng. Vừa đi ngang qua phòng tắm thì nghe thấy bên trong có động tĩnh. Đang đi vào, tôi thấy Trung Lệ chạy ra với khuôn mặt đầy máu. Trong miệng còn nói về bạn cùng phòng Lý Gia Đinh làm tổn thương cô ấy. Sau đó cô ta không thở, cuối cùng từng chút thối giữa trước mặt chúng ta. Phòng tắm tầng 4. Tôi liếc nhìn thời gian, còn 1 giờ nữa là đến giờ ăn trưa. Đến phòng tắm là đủ thời gian. Trình Anh đã đoán được suy nghĩ của tôi, lắc đầu đến ngày mai. Những người từng ở đó đều đã chết, bây giờ không ai biết luật. Chờ thêm 1 ngày nữa xem có manh mối nào không. Quy tắc là vớ vẩn. Tôi lặng lẽ mở miệng. Đến phòng tắm. Bên ngoài có rất nhiều người, nhưng tất cả đều đứng bên ngoài. Đầu giờ run rẩy không dám vào. Xin vui lòng cho tôi vào. Lời nói vừa rơi, những người xung quanh tự động nhường đường. Nhìn tôi thì rất phức tạp. Muốn nói lại thôi. Có một cô gái tốt bụng trực tiếp kéo tôi. Bạn học chờ đã. Có thể bạn không biết, cái này đi vào thì không ai ra nữa. Tôi không có dấu vết, lấy tay áo ra khỏi tay hắn. Nhẹ nhàng nói. Những người xung quanh không kéo được tôi liền nhỏ giọng thảo luận. Đây không phải là vội vàng đi chết sao? Sao cũng được. Lòng tốt như là gan lừa. Đi thôi. Người chết. Tôi không dám nhìn. Tôi lờ đi tiếng động bên tai, tĩnh lặng đi vào. Trong phòng tắm rõ ràng hơi nước tràn ngập, nhưng khoảnh khắc bước vào, tôi có thể cảm thấy nhiệt độ giảm mạnh. Thấp hơn vài phút so với ngoài trời, làm cho tóc người ta dựng đứng. Âm thanh của nước. Tiếng vọng trong căn phòng im lặng. Tôi tìm kiếm để xem. Những giọt nước màu đỏ đang rơi từng chút một. Chóng mặt rồi, bên dưới đã khô hết một mảng máu. Máu chảy chậm rãi dọc theo mặt đất. Cách đó không xa, một người phụ nữ mặc bộ đồ ngủ màu đỏ lụa, quay lưng lại với tôi, đang đối mặt với gương chảy mái tóc dài ướt át. Chuyển động chậm, như một bộ phim cũ. Người phụ nữ quay lại, mặt trắng như tờ giấy, với nụ cười dường như không có. Bạn có thể giúp tôi thổi tóc không? Thấy tôi không nói chuyện, sự phấn khích trong mắt phụ nữ càng nhiều, góc môi hơi co giật. Dường như sắp không kìm được nụ cười. Tôi là mẹ của bạn. Tôi nhìn cô ta từ trên xuống dưới,
Lạnh mở miệng. Hay cô là đại tiểu thư? Đại tiểu thư, 50 sen sức mạnh, sau khi đọc xong sẽ thổi tóc cho bạn. Cốc môi của người phụ nữ bị đóng băng. Tôi mạnh dạn đến gần. Senja trả lời như vậy, không kích hoạt điều kiện tấn công của hắn. Bạn không sợ tôi sao? Người phụ nữ đến gần, nhìn chằm chằm vào tôi. Trên người là mùi thối rữa không thể che giấu được. Tôi không hề che giấu sự ghét bỏ trên mặt, giữ mũi và lùi lại xa tôi ra. Bạn bị hơi thở hôi, nữ nhân sắc mặt thoáng cái biến dạng. Dường như muốn nhào tới, nhưng giây tiếp theo hành động lại dừng lại. Đánh bóng không tự nhiên qua chân tôi. Mặc dù chỉ là một khoảnh khắc, nhưng vẫn bị tôi bắt được. Tôi lặng lẽ đến gần, bạn có sợ tôi không? Hay là sợ máu dưới chân tôi? Lời nói vừa rơi, người phụ nữ lắc đầu. Tôi nắm lấy cơ hội này và túm lấy tóc cô ta. Mở đầu ra và kéo cô ta qua. Máu chảy như có sự sống. Thẳng vào cơ thể hắn. Da người phụ nữ lập tức bốc ra một lớp khói. Chưa tới 10 giây toàn bộ người liền biến mất tại chỗ. Tôi ném sợi tóc đen trên tay đi. Vỗ tay. Ra khỏi phòng tắm. Ngoài cửa vẫn là một đám người. Nhìn thấy tôi đi ra trên mặt đều là kinh ngạc. Bạch Vi. Giây tiếp theo tôi bị người ta ôm thật mạnh. Lâm Lâm khóc nước mũi nước mắt chảy. Họ đều nói bạn đã chết, thật sự làm tôi sợ. Đầu lưỡi vô thức chống vào má trái. Tôi ghét bỏ chực một tiếng. Được rồi, Lâm Lâm, chúng ta về phòng ngủ lại khóc. Chính Anh đi ra cười. Đồng Tiểu cũng thuận thế nhận lời chính là Lâm Lâm. Bạn lại ôm Bạch Vi như vậy, hắn sẽ không thở được. Mấy người biết gì chứ, khi trời lạnh, tôi không gọi là ôm cô ấy, tôi gọi là ấm áp cho cô ấy. Lâm Lâm không phục lầm bầm. Vậy chúng ta về phòng ngủ đi. Sắp đến giờ ăn rồi. Ba người vây quanh tôi muốn về phòng ngủ. Tôi nhìn họ lạnh lùng mở miệng. Đây là đưa tôi về phòng ngủ hay là đưa tôi lên đường? Bước chân của ba người cứng đờ. Trịnh Lâm Lâm có chút nghi hoặc nhìn tôi. Bạch Vi, bạn nói gì vậy? Hai người còn lại cũng gặp nhau. Chắc chắn là về phòng ngủ. Bạch Vi, bạn nói cái gì vậy? Tôi sốt ruột một chân đổ giày Trịnh Lâm Lâm xuống. Đẩy mạnh má hắn. Tôi đã nói bạn bị hôi miệng. Tránh xa tôi ra, bạn không hiểu sao? Bạch Vi, bạn làm gì vậy? Có phải người khác không nổi giận thì còn người khác là kẻ ngốc không? Tôi thực sự tức giận. Bạn bị quỷ ám rồi đúng không? Trịnh Lâm Lâm cố gắng đứng dậy. Giây tiếp theo thì bị tôi lấy dao hoa của đâm vào cổ họng. Bạn chưa bao giờ vào phòng tắm, làm sao có thể biết bên trong lạnh? Tôi có ấn tượng về tính trung lập của phòng ngủ đối diện. Không phải một người nhút nhát và ngu ngốc. Nữ quỷ sợ máu như vậy chậm phát trí một quy tắc. Làm sao cô ta có thể không phát hiện ra? Và nếu nó thực sự là một câu chuyện khó khăn như vậy, không thể có nhiều người chết trong đó được. Cộng với những lời trước khi Trung Lập chết, nói là có hại, đây là một trò chơi đồng đội. Không ai đủ ngu ngốc để làm hại đồng đội của mình. Vậy thì chỉ có một khả năng, nữ quỷ tạo ra một ảo cảnh, điểm yếu cố tình tiết lộ trước khi đi ra. Chỉ là một cách để mọi người thư giãn cảnh giác. Tôi đâm mạnh vào cổ họng của nữ quỷ. Miệng cô ta liên tục chảy máu. Mọi thứ xung quanh cũng từ từ sụp đổ, biến thành ảo ảnh. Khi tầm nhìn rõ ràng trở lại, tôi đã đứng ngoài cửa phòng tắm rồi. Hắn sống sót ra ngoài. Ảo ảnh này đi. Thật à? Mạnh quá nhỉ? Trong đám đông bắt đầu có người liên tục bày tỏ lòng tốt. Bạn ơi, bạn có thể cho tôi biết bên trong là quy tắc gì không? Cứu chúng tôi, thật sự không muốn chết. Làm ơn, không phải việc của tôi. Tôi đẩy đám đông ra, mặc nhiên bỏ lại 4 chữ đi về phòng ngủ. Buổi trưa mọi người thảo luận một chút. Cuối cùng quyết định tôi đi lấy thức ăn. Người phát hộp cơm là nhà hàng buổi sáng. Cách cô ấy nhìn tôi, đầy những cảm xúc không đọc được. Thương hại hưng phấn, mong được trà sát cùng nhau, khá mâu thuẫn. Khi tôi trở lại phòng ngủ và mở hộp cơm trưa, tôi hiểu lý do. Trong 4 phần cơm hộp đều có nhãn cầu. Ngón tay không cắt móng tay. Ngoài ra còn có thịt kết nối với lông người. Mùi tanh bốc lên trên mặt tôi, khiến người ta không thể không nôn. Nếu trong hộp cơm xuất hiện thịt không rõ. Xin đừng ăn hộp cơm này. Không ăn được, tôi cố nén buồn nôn. Ném hộp cơm vào túi rác và ném ra ngoài cửa. Bạn cũng quá công chúa phải không? Đồng Tiểu thở dài một tiếng, trên ghế. Trẻ sơ sinh, quên chuyện tay Bạch Vi đen rồi. Cái gì thế này? Các phòng ngủ khác cũng liên tục truyền đến tiếng la hét. Sở Thích thăm dò cẩn thận một chút. Chúng tôi tìm thấy, đến phòng ngủ có hộp cơm mô người. Ít nhất 1/3. Nhưng phòng ngủ có hộp cơm trưa, trọng lượng trong đó cũng rất ít. Tôi sẽ đến vào buổi tối. Đồng Tiểu xoa tay, chị là Âu Hoàng.
Nhưng buổi tối Đồng Tiểu đi ăn về kết quả vẫn như trước. Tình huống gì? Chị không bái Âu Hoàng người thiết lập sụp đổ sao? Sở Thích nhỏ. Tôi vừa hỏi một vòng. Buổi trưa mấy cái kia không lấy được hộp cơm trưa phòng ngủ. Buổi tối cũng không nhận được hộp cơm bình thường. Trịnh Lâm Lâm cười đùa điều chỉnh bầu không khí đừng thở dài nữa. Cũng may là tôi có làn da dày. Có chút đồ ăn. Mọi người ăn chút đi. Có tôi ở đây, ít nhất mọi người sẽ không chết đói. Nguyên Nhân sắc mặt vẫn nghiêm túc. Tôi biết cô ấy đang nghĩ gì. Theo tình hình hiện tại, bữa ăn bình thường hay không, xác suất cao là đã xác định giới tính khi lấy bữa ăn đầu tiên. Ngày đầu tiên, mọi người có thể vẫn đói. Nhưng theo thời gian thì không nhất định. Nếu số lượng hộp cơm bình thường đã được xác định, vậy tiếp theo, chỉ có chờ một số phòng ngủ 6 phạm quy tắc tử vong, vị trí trống, các phòng ngủ khác mới có cơ hội nhận được hộp cơm bình thường. Một cuộc chiến đấu trong phòng ngủ 4 rất khó tránh khỏi. Dù sao ở đây nhân tâm còn đáng sợ hơn quỷ quái. Tôi ném hộp cơm vào túi rác. Bạch Vi, bạn đi đâu vậy? Bỏ dao xuống đi. Bây giờ là xã hội pháp trị. Giết người là phạm pháp. Xem tôi đứng dậy lập tức ôm tôi. Tôi bất đắc dĩ xoa xoa lông mày. Tôi như thế, cho ăn 2 miếng liền đi giết người sao? 3 người nhìn tôi im lặng, đầy mặt tin tưởng. Đừng ngủ quá chết vào ban đêm. Tôi nâng mí mắt lên. Ra cười thì không cười. Tôi đang đói. Người đầu tiên giết chắc chắn là các bạn. Trịnh Lâm Lâm chiến tranh lạnh. Thì thầm, có vẻ như bạn thực sự có thể làm được điều này. Đồng Tiểu thì là phóng đại nhào tới kêu trăm vị. Tôi biết bạn khẩu xà tâm Phật. Nói muốn ăn tôi. Trong lòng thực sự yêu tôi đến phát điên rồi. Tôi đặt tay lên trán cô ta, kéo góc môi bình tĩnh đến mức tốt rồi. Tôi ra ngoài tìm lại. Chúng tôi cố gắng phá vỡ nó sớm nhất có thể, để khỏi chết đói ở đây. Tôi đi với bạn. Trình Anh cũng đứng dậy. Lông mày tôi không khỏi hơi thúc giục, đang muốn từ chối lại bị Trình Anh ngắt lời. Yên tâm, không cần quan tâm tôi cũng phải ra ngoài tìm manh mối. Tốt hơn là đi theo bạn để được an toàn. Thấy tôi không nói chuyện, Trình Anh theo thói quen coi là mặc định. Mặc định rồi thì đi thôi. Vậy tôi cũng đi. Gặp hai người đều phải đi. Trịnh Lâm Lâm cũng yếu ớt giơ tay lên, cũng mang cho tôi một cái, cười hì hì đến đây ôm lấy tôi. Đi thôi, mọi thứ xung quanh đang bị bóp méo. Mở mắt ra, trước mặt là bảng đen của lớp học, giáo viên đang viết mã trên đó. Mở ông. Đây là một bộ phim kinh dị đẳng cấp thế giới. Tiểu ngẩng đầu lên, hái mắt một lượt, phát ra một tiếng kêu lên. Cô gái ở hàng thứ 2, thứ 3 bên trái. Sao ngồi ở hàng ghế trước còn ngủ? Đứng dậy trả lời đi. Một bằng không cơ zin. Kết quả đầu ra của câu hỏi này là gì? Trịnh Lâm Lâm bị bạn học tốt bụng bên cạnh đánh thức, một mặt bối rối đứng lên. Sau khi nhìn xung quanh, biểu cảm càng thêm mờ mịt. Đơn giản vậy sao? Giáo viên nhăn mày. Tôi đứng dậy và bước ra khỏi lớp mà không nói một lời nào. Mọi thứ xung quanh vẫn như thường lệ. Giống như những gì chúng ta đã trải qua chỉ là một cơn ác mộng. Trịnh Lâm Lâm bọn họ 3 người cũng trốn ra khỏi phòng học. Tình huống này là gì? Vừa rồi chúng ta không phải còn ở phòng giặt ủi tầng 3 sao? Cách đây không lâu, chúng tôi vừa bước vào phòng giặt, một khuôn mặt nát bét đột nhiên xuất hiện trước mặt tôi. Bạn có thể giúp tôi viết tên không? Không biết đọc, tôi đã bỏ qua cô ta. Phụ nữ vẫn không bỏ cuộc, móng tay dài khóa vào tay áo của tôi. Bạn có thể giúp tôi viết tên không? Tôi nhìn tay áo bị hỏng. Hít một hơi thật sâu, trực tiếp ấn cô ta vào bồn rửa mặt bên cạnh để viết mại mày. Tôi đã nói là tôi không biết đọc. Đừng làm phiền tôi. Người phụ nữ đứng dậy trong nước. Tôi rút dao cắt trái cây ra, định đâm cô ta, nhưng lại nghe thấy phía sau truyền đến một tiếng kinh hô. Quay đầu đi. Tôi thấy Trịnh Lâm Lâm bị hút vào gương. Trinh Anh, Tiểu Tiểu kéo chặt lấy hắn. Tôi nhặt vật cứng rơi xuống đất, muốn đập vỡ kính. Giây tiếp theo sau lưng bị người ta đẩy mạnh. Gương phát ra ánh sáng chói mắt. Lại mở mắt ra là tình huống vừa rồi. Chúng ta đã về chưa? Giọng Tiểu có chút run rẩy. Mong đợi. Mọi thứ trước mặt đều quá bình thường. Bình thường đến đây dường như là một ngày bình thường. Ngày mai sớm đi, lại sẽ khóc lóc không muốn đi học. Tôi lặng lẽ quan sát mọi thứ xung quanh. Không thể tìm thấy một trong số họ. Đi thôi, đến phòng ngủ trước đã. Tòa nhà ký túc xá cũng không khác gì trước đây. Cô chủ ngồi trên băng ghế nhỏ ăn hạt dưa xem tivi. Người trong tòa nhà, có người lấy đồ ăn mang đi, cũng có người vội đi học. Chúng tôi đến phòng giặt ủi ở tầng 3, máy giặt đang chạy ầm ầm. Gương chạm vào không có gì thay đổi. Sao các bạn về rồi? Hôm nay lớp các bạn không phải có tiết sao? Một khuôn mặt quen thuộc xuất hiện trước mặt chúng tôi. Trung Lệ, tay của Trịnh Lâm Lâm hơi run rẩy.
Hắn có chút sợ hãi trốn sau lưng tôi. Thì thầm buổi sáng, hắn còn mặt đầy máu ngã xuống trước mặt tôi. Thấy chúng tôi không nói chuyện, Trung Lệ có chút thắc mắc chuyện gì vậy? Sao hôm nay các người lạ thế? Buồn ngủ quá. Trình Anh cười cười lịch sự trả lời cô ta. Không nói nữa, chúng tôi bỏ lớp rồi về ký túc xá ngủ bù. Từ khóe mắt nhìn thấy trong tay Trung Lệ dường như có thứ gì đó. Tôi đi qua, giả vờ vô tình làm rơi chậu giặt trong tay cô ấy. Nước giặt quần áo rơi khắp sàn nhà. Sao bạn không cẩn thận thế? Trung Lệ cúi đầu nhặt quần áo, nhân cơ hội nhét một tờ giấy vào tay tôi. Xin lỗi, đi thôi. Trịnh Lâm Lâm quan sát sắc thái lập tức kéo tôi lại, cười tạm biệt. Trở lại phòng ngủ mở ghi chú, nội dung trên rất ngắn gọn. Cẩn thận đạp xe, đừng ăn đồ ở đây, nếu không sẽ ở lại đây mãi mãi. Nhưng chạy đi đâu? Trình Anh thở dài, vô lực xoa xoa má. Đói quá, ngày này làm sao sống được. Bạn hỏi tôi làm thế nào để sống. Tôi đã bỏ qua nỗi buồn, yêu và sống sót. Tôi đóng cửa suy nghĩ để qua đi. Đại nhân tôi không tính toán tiểu nhân, hoàng hạc chi bay không được. Bên thuyền chìm ngàn cánh buồm. Phục hồi điên cuồng từ quầy hàng trên ghế. Trịnh Lâm Lâm, bạn không nói. Tôi tưởng mình đang ở trại giảm cân. Ra ngoài không giảm 20 cân cũng khó. Trình Anh chống đỡ ngồi dậy khỏi ghế. Chúng ta nghiên cứu trước đã. Vòng lặp này là gì? Tạm thời không có gì bất thường. Vòng lặp đến từ đâu? Tôi ra ngoài xem. Tôi vừa đi ra ngoài, ba người còn lại cũng đi theo. Lúc này còn có trường hợp đặc biệt. Đi thôi, chúng ta cùng nhau đi tìm manh mối. Biết bạn miệng cứng lòng mềm, chúng ta là cùng một phòng ngủ. Có nguy hiểm cùng nhau gánh vác. Nhưng đến 11 giờ thì tắt đèn. Bốn chúng ta đen toàn bộ ký túc xá. Thêm vào đó, khuôn viên trường đã được cũng không tìm ra cách phá vỡ ảo tưởng. Chúng ta sẽ không chết đói ở đây chứ. Ngủ đi, ngày mai tiếp tục tìm. Tôi nằm trên giường nhìn lên trần nhà. Tính xem còn có chỗ nào bị chúng ta bỏ lại. Cảm giác chóng mặt nặng nề. Mở mắt lần nữa, chúng tôi quay lại lớp học. Tôi đi ăn không cho ăn, ngủ cũng không cho ngủ sao? Trịnh Lâm Lâm như sụp đổ nắm lấy tóc. Giây tiếp theo, lại bị giáo viên gọi lên. Hăng thứ hai, bạn cô thứ gái ba kia đứng lên trả lời câu hỏi này. Một bằng không có zin. Tôi nhìn vào những câu hỏi trên bảng đen. Đột nhiên nhận ra cái gì? Đây là một vòng tròn chết. Tôi biết liên kết này sớm. Chúng ta đã trải qua chuyện này một lần rồi. Có thể không phải là một vòng tròn chết. Trịnh Lâm Lâm hiện tại đã bị giáo viên. Ngồi xuống đi. Nghe tôi nói, bất đắc dĩ nằm trên bàn nhổ nước bọt. Ý tôi là câu hỏi này là vòng tròn chết. Trình Anh nhìn bảng đen gật đầu. Kết quả đầu ra luôn là GE. Trong khuôn viên trường chúng tôi đều lật qua rồi. Nhưng có lẽ căn nguyên của vấn đề nằm ở trong phòng học này. Bắt đầu của vòng lặp là ở đây. Vậy thì kết thúc cũng nên ở đây. Tôi đứng dậy khỏi chỗ ngồi và bước lên bục. Từ khóe mắt nhìn thấy bạn học xung quanh đã dừng động tác trong tay rồi. Mắt lạ. Chúng giống như một chương trình được thiết lập. Nhìn tôi chằm chằm. Tôi không nói nhảm, trực tiếp cầm dao đâm giáo viên trên bục giảng. Trong nháy mắt máu như mũi tên. Câu hỏi này của giáo viên nên thay đổi như vậy mới đúng. Tôi cầm phấn lên, viết trên bảng nếu một bằng không. Vòng lặp kết thúc. Bên tai là tiếng động lớn của sự sụp đổ. Sau một cơn chóng mặt, chúng tôi lại đứng trong phòng giặt. Tiểu Cổ vũ một tiếng âu ia. Đi ra nào. Về phòng ngủ, tôi muốn ngủ. Tuy nhiên, bầu không khí nên thoải mái. Sau khi chúng tôi nhìn vào thời gian trên điện thoại, dừng lại. 21, 59, 22 giờ vẫn chưa phản ứng. Thời gian nhảy đến 10 giờ. Gió thổi ngoài cửa sổ. Giống như tối qua, tất cả những bóng ma đều xuất hiện vào lúc này. Âm thanh chói tai liên tục kích thích màng nhĩ của mọi người ở đây. Gõ 3 lần vào ngăn thứ 3 từ dưới lên của nhà vệ sinh. Trình Anh mạnh mẽ chạy qua, bị tôi túm lấy. Quản lý ký túc xá không thể từ chối học sinh ở lại qua đêm. Quy tắc không thể có mâu thuẫn vô ích. Sau đó gửi trong nhóm. Quy tắc ban đầu giống như cô gái nói. Hỗn hợp thật và giả. Đến chỗ quản lý tầng 1. Nếu không kịp về phòng ngủ đúng giờ, vui lòng ở phòng giặt trên tầng 2 hoặc tầng 3. Gõ 3 lần vào ngăn thứ 3 từ dưới lên của nhà vệ sinh. Quy tắc này là giả. Mọi người lúc này không quan tâm gì nữa, chỉ có liều mạng chạy về phía trước. Thì ra bạn ở đây. Tôi mắt to nhìn. Người ngăn cản tôi là con ma nữ mù chữ ở trong gương tối qua. Tôi vung lên là một đấm vào mặt cô ta. Buổi sáng, con ma nữ trong phòng tắm cũng đang nhảy múa. Cô không đợi hắn mở miệng, tôi lại là một đấm. Bạn cũng cút đi. Cô gái khử tay nhìn tôi một cái, lại tối tăm bò trở lại góc. Tạm dừng trước, tôi tự đi.
Trong ký túc xá, 4 người chúng tôi gặp mặt một nữ quỷ. Người phụ nữ chống trán thở dài. Cái gì? Bạn không thể từ chối một học sinh ở lại, ban đêm cũng không được tấn công học sinh. Tôi biết bạn không cần phải nói lại lần nữa. Nữ nhân hung hăng lật một cái mắt trắng. Biến đi, ở đây không có chuyện gì đâu. Cửa ra sân phía tây. Ánh mắt hắn đảo quanh 4 người chúng ta một vòng. Miệng há ra muốn nói lại thôi. Cuối cùng vẫn im lặng. 12 giờ sắp đến rồi. Tôi chạy ra ngoài với 3 người họ. Những bóng ma phía sau hét lên giống như muốn xé nát chúng ta một nửa. Nhưng khi đến gần cổng, họ lại như sợ hãi. Tất cả đều dừng lại. Tiếng khóc của trẻ con ngày càng gần. Nhìn gần hơn là một cậu bé. Anh ấy đang ngồi xổm trên cửa khóc với lưng chúng tôi. Có lẽ là tiếng bước chân làm phiền hắn. Cậu bé từ từ xoay đầu 180 độ. Đối mặt với chúng tôi, đôi mắt đen trong hốc mắt hoàn toàn che mắt. Màu trắng giống như một con búp bê cũ. Các bạn phải đi sao? Không chơi với em nữa à? Tôi lặng lẽ nhìn hắn. Cả 4 người đều phải đi sao? Cậu bé chậm rãi đứng dậy. Ánh mắt đảo qua lại trên 4 người chúng tôi. Cảm giác bất an chưa từng có dâng lên trong lòng tôi. Cừu đen, bạn có len trên người? Có. Có 3 thế hệ, một thế hệ cho chủ nhân sử dụng, một thế hệ cho phu nhân dùng, thế hệ cuối cùng cho người nhỏ bé khóc bên đường. Đại gia Trình Anh nhẹ giọng đọc ra câu nói này. Lông cừu có phải là người không? Mỗi phòng ngủ thực ra chỉ có thể sống sót một cái rắm. Mặt tôi ủ rũ ngắt lời Trình Anh. Những gì cô ấy nói chính xác là những gì tôi đoán trong lòng. Nguồn gốc của sự bất an bên trong. 4 người trong phòng ngủ của các bạn đều phải ra khỏi đây sao? Cậu bé ngừng khóc. Góc môi lên, tai lên quá tốt. Quay lại thôi. Tôi mím môi kéo họ muốn rời đi. Nhưng Trịnh Lâm Lâm luôn luôn nhát gan lại vứt bỏ tôi. Không thể quay lại. Tôi nhìn cô ta, nhưng thấy trong mắt họ đều có nước mắt. Cơ thể của mỗi người, tất cả đều có mức độ phân hủy khác nhau. Chúng ta đã chết từ lâu rồi, Bạch Vi. Trình Anh giả vờ cười thoải mái. Nỗi ám ảnh của bạn quá sâu sắc. Trịnh Lâm Lâm vội vàng lau nước mắt cho tôi. Khóc cái gì? Tôi không tốt sao? Đã nói rồi, mẹ già cho dù chết cũng là một con ma ghê tởm. Tôi vỗ tay cô ta, giả vờ bình tĩnh. Tôi không khóc đâu. Đây không phải nơi bạn nên đến. Đừng vào đây nữa. Vô dụng, nhớ đốt thêm tiền giấy cho tôi nhé. Chị gái ở dưới lòng đất còn muốn lấy màng nữa. Tiểu đẩy tôi ra cửa. Cố làm cho mọi người cười. Thời gian trên điện thoại của Lâm Lâm nhảy tới 0 giờ. Tạm biệt, một sức mạnh mạnh mẽ đến từ phía sau. Tôi bị đẩy ra ngoài cửa. Khẩu độ trước mắt đang từ từ mở rộng. Chỉ là tầm nhìn của tôi bị mờ, không nhìn rõ bóng dáng của 3 người bọn họ. Lúc mở mắt ra, tôi đã nằm trên giường rồi. Tập trung. Trước mặt tôi dán một tờ giấy ghi chú. Muốn cứu họ không? Bên cạnh ghi chú là một tờ giấy ố vàng. Bắt đầu viết quy tắc ký túc xá 4 chữ lớn. Toàn văn cái tiếp theo thú vị hơn.